Hôm nay chúng ta sẽ đọc bài thơ Con chả biết được đâu, tác giả Xuân Quỳnh. Con chả biết được đâu, mẹ đang tắm áo nhỏ. Bây giờ đang mùa xuân, mẹ thiếu và chiếc khăn, cái hoa và cái lá. Mẹ đi chị hề phú, nghe tiếng con đạp thầm. Mẹ nghĩ đến bàn chân và con đường ít tắc. Thường trong nhiều câu chuyện, bố vẫn nhắc về con. Bố vẫn mua chiếc chăn dành riêng cho con tắc. Áo con bố đắp, áo con bố đã giặt rồi con. Bố biết rồi, các anh con hỏi ngoài. Báo giờ xin em biết, cả nhà mong con thế. Con chưa biết được đâu. Hẹn gặp lại các bạn trên kênh Bến Thơ nhé. Bye bye.